Hello chào các bạn, Tim Quả Chanh, anh đã quay trở lại rồi đây. Từ khi có em bé thì bé Lê đã chiếm hết cả spotlight của mẹ. Đây là bức ảnh của bé Lê khi ở trên fanpage của mình với lượt tương tác từng này. Còn đây là bức ảnh của mình với lượt tương tác từng này. Dần dần mình chuyển cái page là Everyday with cái ảnh sang là Everyday with bé Lê thôi. Nên là mong các bạn đừng mãi ngắm ảnh bé Lê quá mà quên mất là mẹ bé Lê đã chia sẻ rất nhiều các tip make up ở trên fanpage nhá. Quay lại với chủ đề chính của ngày hôm nay, đó là mình sẽ làm về một chủ đề mà được rất nhiều các bạn quan tâm và mong muốn là mình sẽ làm. Đấy, rất là nhiều người đã bảo mình là hãy làm về chủ đề này đi. Đó chính là chủ đề make up theo kiểu Việt Nam, make up thuần Việt. Chủ đề này theo như mình biết thì được xuất phát từ một bạn youtuber có tên là Lily. Và mình chưa được xem clip đó ở trên YouTube của bạn, nhưng mình đã được xem clip ngắn mà bạn up lên trên TikTok. Đợt này thì mình cũng có tham gia bộ môn TikTok và mình thấy là đây là một chủ đề rất là hay. Thực ra thì nghĩ là rất quen thuộc, nhưng mà đúng là chưa từng ai nghĩ đến việc này. Người ta đã biết đến rất nhiều về phong cách Âu Mỹ này, phong cách Hàn Quốc, phong cách Nhật Bản hay là phong cách make up kiểu Ấn Độ, Trung Quốc, nhưng chưa từng một người Việt Nam, một cô gái Việt Nam nào lại nghĩ ra cho mình là một phong cách make up theo kiểu Việt Nam. Phong cách trang điểm nổi bật của một đất nước nào đó được tạo nên là bởi do đại đa số phụ nữ của đất nước đó sử dụng, ưa chuộng và áp dụng cái kiểu phong cách đó lên mặt của mình hàng ngày, cũng như là trong những cái dịp đặc biệt, chứ không thể nào mà chỉ có một hai người mà có thể tạo nên một phong cách của một đất nước được. Nên chính vì thế mà mình cũng đã làm một khảo sát để có thể hỏi các chị em phụ nữ ở xung quanh mình rằng là các chị em đã nghĩ như thế nào về phong cách make up của phụ nữ Việt Nam, về lông mày này, về mắt này, về má, về môi, về lớp nền. Sau khi đã thu thập được khá những cái ý kiến đóng góp của các bạn thì mình cũng đã làm một cái bảng khảo sát như ở đây. Đó, thì ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu dựa theo cái bảng khảo sát này để tìm ra những yếu tố đặc trưng nhất để có thể là hoàn thiện một cái make up look theo kiểu Việt Nam, gọi là make up thuần Việt ạ. Mình cũng đã được nhìn thấy make up look của bạn Lily, nhưng mà mình không biết được rằng là để xem rằng các chị em phụ nữ ở xung quanh mình sẽ đưa cho mình một cái ý kiến để tạo ra cho mình một cái make up look như nào và có giống với cả Lily không nhá. Mình đã đọc hết tất cả những ý kiến đóng góp của các bạn và mình nhận ra một điều rằng là đa phần các bạn đều lấy những hình mẫu của những người phụ nữ thập niên 80, 90 để lấy làm những đặc điểm đặc trưng cho kiểu make up thuần Việt. Và các bạn có bao giờ tự hỏi rằng tại sao các nước khác lại có cái make up đặc trưng còn Việt Nam thì chưa có không ạ? Có một số những cái lý do để có thể lý giải điều này, và lý do quan trọng mình có thể nhận thấy đó chính là đa phần những nước mà có những make up đặc trưng, ví dụ như là Trung Quốc này, Hàn Quốc này, Nhật Bản này, Âu Mỹ này, thì đều là những nước phát triển và họ coi trọng vẻ bề ngoài của họ hơn rất nhiều. Lúc nào ra đường họ cũng make up. Còn ở Việt Nam thì các bạn có thể đếm thấy là để mà tìm được những cô gái mà make up hoàn thiện full một cái gương mặt từ mắt, má, môi, nền thì thực ra không còn quá nhiều, mà đa phần mình thấy là các chị em đa phần bây giờ vẫn chỉ là bôi một kem chống nắng, đánh một extension, sau đó là đánh son, vậy là xong rồi. Nếu mà nói cái đấy là make up của Việt Nam thì thực ra cảm thấy là nó hơi quá là đơn giản, đúng không ạ? Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đi tìm make up look theo kiểu Việt Nam. Ngày hôm nay thì mình cũng đã ăn mặc và tóc tai theo một cách khá là thuần Việt để có thể phù hợp với cả phong cách make up này. Đặc điểm đầu tiên đó chính là lớp nền. Ở đây thì lớp nền mình đã tập hợp một số những cái comment của các bạn, đa phần là sẽ khá là giống nhau. Đó chính là lớp nền mỏng nhẹ này, kiềm dầu và tiệp vào da cổ, hay là lớp nền vừa lì mà phải vừa tạo cảm giác là khỏe mạnh này, hay là lớp nền là trung bình và trung bình sáng, hoặc là một lớp nền không nhiều lớp và cũng không lạm dụng khối như là Âu Mỹ. Lớp nền mỏng lì và kiềm dầu, bởi vì là khí hậu Việt Nam nóng ẩm và đa phần mọi người là da dầu. Đó, rất nhiều các bạn có những comment như vậy, nên là chúng ta sẽ chọn một lớp nền lì và khá là tiệp với cả da mặt nhé. Đầu tiên thì dù có là một make up look theo phong cách nào thì chúng ta cũng cần phải có một lớp kem lót. Tác dụng của kem lót thì mình nghĩ chúng ta đã là quá quen thuộc rồi. Và với cái mùa hè đang đến rất là nóng nực như thế này thì các bạn lưu ý là trước khi chúng ta sử dụng kem lót thì chúng ta cũng nên sử dụng một lớp kem chống nắng nhé. Kem lót này mình đang sử dụng là của Shiseido và đây là kem lót dạng balm. Tiếp theo là một lớp nền mỏng nhẹ và tiệp vào da mặt của Bobbi Brown. Rất trùng hợp là cái thời điểm mà mình làm cái make up look này thì cũng lại là
cái lúc mà mùa hè đã tới nên chúng ta cũng lưu ý là hãy chọn những sản phẩm kiềm dầu tốt này, cũng như là mỏng nhẹ các bạn nhé. Mình đang chọn loại kem nền nó khá là trùng với cả màu da của mình đấy. Nếu như bạn nào mà có làn da dầu nhiều thì mình khuyên là các bạn nên chọn những sản phẩm nền sáng hơn da một tông, để sau đó thì lớp nền nó sẽ xuống tông dần là vừa. Chắc hẳn là ở đây cho chúng ta sẽ không có ai muốn là vào cái mùa hè nóng nực như thế này mà chỉ đi ra ngoài đường có nửa tiếng, 1 tiếng thôi mà lúc mới đánh ở nhà thì lớp nền cảm giác rất là sáng sủa, nhưng đến khi ra ngoài soi gương thì bắt đầu thấy da mặt còn đen hơn cả da cổ rồi. Và đương nhiên sẽ không thể thiếu bước che khuyết điểm rồi. Ngày xưa thì các bà, các mẹ của mình make up ấy thì chưa có cái bước này, mà chỉ cần là có một lớp kem nền hoặc là một lớp phấn hơi dày một chút để có thể đủ che phủ đến toàn bộ gương mặt, như thế là đã xong rồi. Nhưng ngày nay với sự phát triển của ngành mỹ phẩm thì đã sáng chế ra rất nhiều các loại che khuyết điểm khác nhau để có thể làm cho gương mặt của mình hoàn hảo hơn. Che một số những cái vết mụn nữa. Sau đó sẽ là một lớp phấn phủ lì lên toàn bộ gương mặt để gương mặt trở nên khô thoáng và không còn bóng nữa. Cái đặc điểm này mà các bạn bình chọn cũng khá là phù hợp với cả các cô gái sống ở khí hậu Việt Nam này. Bởi vì là nếu như ở Hàn Quốc thì luôn luôn là thích là làn da căng bóng, nhưng Việt Nam mà như vậy, nhất là vào mùa hè thì thực sự là trông như một chảo mỡ ấy. Về bước tạo khối thì ở đây đa phần các ý kiến đều nói là với phong cách Việt Nam thì sẽ không tạo khối, hoặc là tạo khối ít, hoặc là tạo khối vừa phải và chỉ tập trung nhiều vào phần mũi để hạn chế khuyết điểm của người Việt Nam mình là mũi tẹt và đầu mũi to thôi. Còn lại thì không nên là làm kiểu contour sắc nét, bởi vì như vậy sẽ làm cho cái khung xương mặt của Việt Nam mình sẽ trở nên là già hơn, bởi vì bản thân người Việt Nam mình cái khung xương nó đã khá là góc cạnh rồi. Vậy thì mình sẽ chọn một loại khối tối khá là tự nhiên để các bạn có thể tạo một lớp khối không bị quá đậm và quá rõ ràng, và đặc biệt là chúng ta sẽ tập trung vào làm khối mũi nhé. Mình sẽ tập trung vào để làm cái sống mũi cao đã. Phải công nhận là đúng là gen người Việt Nam mình mũi thấp thật. Bởi vì dân Hàn ấy, mặc dù là họ mắt rất nhỏ nhưng mà gen của họ lại là mũi cao. Thế nhưng mà bây giờ thì người Việt Nam mình, các phụ nữ Việt Nam mình cũng đã chăm chút đến vẻ ngoài hơn, nên là bạn nào mũi hơi tẹt một chút đa phần đều đã đi nâng mũi rồi. Mũi mình thì cũng đã nâng rồi nên là mình cũng chỉ cần phẩy xương xương thôi. Một chút khối nhẹ nhàng ở phần xương hàm nữa, bởi vì đợt này như các bạn nhìn thấy mình đã tăng cân khá nhiều. Mình vẫn còn 5 cân nữa để có thể trở lại được cân nặng ban đầu và gương mặt thon gọn như lúc trước. Cái bước tạo khối này thì mình thấy là nó khá giống với cả Hàn, bởi vì là chúng ta cùng chung là người châu Á mà, nên là cái việc tạo khối tự nhiên ấy khá là giống nhau. Thậm chí bạn nào mà cảm thấy bước này là khó khăn quá, nó phức tạp quá, chúng ta có thể bỏ qua cũng được. Nhưng mà mình thì đã mất công làm, thì chúng ta hãy làm cho hoàn chỉnh. Và ở trong cái bảng khảo sát này thì đa phần mọi người chẳng ai nhắc tới là highlight cả. Mọi người chỉ nói về vấn đề là tạo khối tối thôi, nên là mình sẽ bỏ qua bước highlight luôn. Bây giờ chúng ta sẽ tới với phần lông mày. Cái bước lông mày này thì thực ra nó cũng hơi khó khăn cho mình một chút, bởi vì như bạn nhìn thấy lông mày của mình đã khá là đậm rồi. Và cùng xem là mọi người sẽ có cái ý kiến như thế nào về phần lông mày nhá. Có đa phần thì các bạn sẽ thích là lông mày thì là màu đen cổ điển, hơi mỏng một chút này, và phải cong vừa phải này, nhẹ ở phần đuôi, và có bạn thì nói là hơi ngang, đậm và hơi mảnh. Vậy thì mình nghĩ là mình sẽ phải dùng che khuyết điểm để xóa cho cái phần lông mày của mình nó mỏng đi một chút đã. Mình sẽ sử dụng sáp chuyên dụng để có thể làm cho cái phần lông mày của mình được dính vào phần da, để lát nữa mình có thể dễ dàng xóa cái phần lông mày hơn. Lông mày dày quá mà làm những cái make up lúc cần phải có lông mày mỏng là cũng khổ. Rồi giờ mình sẽ che cái phần lông mày của mình mỏng đi một chút và nó hơi cong nhẹ nhẹ thôi chứ không quá xách.
cái dáng lông mày mà các bạn thích là cái dáng lông mày mà nó hơi cong cong một chút, kiểu như người phụ nữ Việt Nam sẽ hơi kiểu là hiền dịu một chút chứ không là quá cá tính. Ở trên này, lớp phấn phủ để dặm lên cái phần che khuyết điểm đó để cố định lại. Bây giờ bắt đầu mình mới tiến hành là tạo dáng cho lông mày bên này. Và như các bạn đã bình chọn thì đó sẽ là màu xám đen. Cái đặc điểm lông mày này thì nó cũng khá là phù hợp với cả tính cách của người phụ nữ Việt Nam. Tức là nó không quá sắc sảo, mảnh thanh tú, nhạt dần ở phía đầu một chút các bạn nhé, cho nó tự nhiên hơn này. Đó. Mình sẽ để cho cái phần lông của mình nó nằm hết xuống chứ không dựng lên như các cái clip trước của mình. Trông mình cũng lạ ha, mình khá là kiểu retro ấy. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tới với phần mắt. Về phần màu mắt thì đa phần các bạn đều có ý kiến là màu mắt nhẹ nhàng này và không quá đậm, sẽ là dùng những cái phấn mắt màu lì chứ không dùng nhũ, bởi vì hốc mắt của người Việt Nam không sâu, khá là hợp lý. Đánh mắt thì nên sử dụng những cái tông màu như là màu be này, màu hồng nút này, hoặc là màu nâu, tán từ sắc độ từ đậm nhạt và thưa dần ra phía bên ngoài. Ok, mình sẽ sử dụng những cái tông màu khá là dễ dùng. Có vẻ như là cái kiểu đánh mắt của người Việt mình không quá là cầu kỳ. Mình đã bôi một chút che khuyết điểm để làm base mắt rồi. Đầu tiên là mình sẽ sử dụng cái màu nâu nút này. Mình sẽ tan màu này lên toàn bộ bầu mắt. Thực ra các bạn lấy lý do là mình nên sử dụng cái tông màu này cũng khá là hợp lý. Thứ nhất là vừa nhẹ nhàng, thứ hai là cũng dễ phù hợp với cả cái khí hậu nóng ẩm. Bởi vì khí hậu quá nóng ẩm ấy mà chúng ta đánh nhiều nhũ cũng cảm giác là gương mặt bị nặng nề. Thêm nữa là các bạn nói rất đúng, đó là cái mắt của mình người châu Á đa phần là hơi lồi này, nông và nhỏ. Nếu mà chúng ta đánh nhũ nhiều ấy, sẽ càng làm cho cảm giác mắt bị sưng nhiều hơn. Màu số 2 là màu nâu hồng đậm hơn một chút xíu. Theo như nhiều bạn lựa chọn thì mình sẽ đánh đậm dần ra phía ngoài đuôi mắt. Đây là cái kiểu công thức đánh mắt khá là cơ bản và phổ biến. Và ngoài ra có một cái yếu tố quan trọng nữa, đó là cái kiểu đánh mắt này cũng dễ phù hợp với nhiều kiểu mắt khác nhau nữa. Màu mắt số 3 sẽ là màu nâu đậm hơn nữa. Màu này sẽ được nhấn ở 1/3 đuôi mắt. Bộ màu mà mình đang lựa chọn để sử dụng đều là những tông màu lì các bạn ạ. Và cũng có một vài ý kiến nêu ra là chúng ta hãy kẻ cái phấn mắt đậm đó ở hết cái đường viền mắt dưới. Tức là ở đường viền mắt dưới sẽ có điểm nhấn hơn. Có thể đây là cách mà các chị em muốn tạo cái ánh mắt nó sắc sảo hơn một chút. Ở đây thì nó là liner thì mảnh và không quá sắc nét cũng như là không kéo quá dài. Mình sẽ lựa chọn đó là một sản phẩm liner dạng bút chì sáp như thế này. Ngày xưa thì mình nhớ là các mẹ cũng hay dùng bút chì để kẻ. Và mình cũng sẽ không kéo cái đuôi mắt quá dài. Và chỉ có kẹp mi và chút mascara thôi chứ không gắn mi dài các bạn ạ. Một chút mascara để cho cái đôi mắt của mình có điểm nhấn hơn. Mình đọc thì có nhiều bạn cũng có ý kiến là cái lông mi ấy nó không quá cong, không mà kiểu cong vút lên. Tiếp theo là chúng ta sẽ tới phần má hồng. Má hồng thì ở đây mọi người có ý kiến là má hồng nhẹ nhàng này, không đậm quá và má hồng sẽ lan rộng ra và tạo cái độ hồng hào cho gương mặt.
Thực ra cái việc tan má rộng cũng sẽ khá là phù hợp với cả cái gương mặt góc cạnh của người Việt Nam mình. Mình sẽ chọn chính cái tông hồng nâu này vừa nãy là màu mắt ấy, để mình làm màu má luôn. Tan rộng ra ở vùng gò má này, tan sâu một chút vào phần cánh mũi này và tan xéo lên trên phần thái dương. Tất cả những cái bước make up mình đang làm đây đều là dựa vào những cái ý kiến của các bạn và mình lấy những cái ý kiến mà được nhiều người bình chọn nhất. Bước cuối cùng cũng là bước cực kỳ quan trọng này, đó là bước đánh môi, bởi vì cái đôi môi như thế nào ấy nó thay đổi cục diện của toàn bộ gương mặt. Chúng ta cùng xem nhá. Ở đây thì mọi người có ý kiến là gì ạ? Đôi môi mọng trái tim này, đôi môi đỏ này, đôi môi chúm chím không quá dày. Mọi người thì thường nhắc tới nhiều ở phần là đôi môi đỏ. Và kẻ viền môi phải rõ nét. Ok, chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhá. Mình sẽ lựa chọn màu son đỏ RD163 của Suumera. Và chúng ta sẽ lựa chọn kiểu đánh môi trái tim. Kiểu đánh môi này nó khá là khó khăn và phức tạp đấy, và cần phải có sự sắc nét nữa, không được quá dày. Sẽ phải tốn khá nhiều thời gian để có thể tỉa tót đây. Sử dụng một chút phấn tạo khối để cho cái đôi môi này bớt bóng quá, cũng như là sẽ trầm lại một chút xíu xíu. Ta Vậy là mình đã hoàn thành xong make up theo kiểu thuần Việt Nam make up look, và đây là tác phẩm của mình dựa trên ý kiến của tất cả các bạn. Mọi người thấy nào ạ? Trông có Việt Nam không ạ? Nếu như bạn nào cảm thấy thú vị với cả kiểu make up này thì các bạn có thể dựa theo những cái từng bước mình đã làm và các bạn vừa xem ấy, để có thể thực hiện lại trên gương mặt mình, để xem là nếu như các bạn make up kiểu thuần Việt sẽ như thế nào nhá. Đây là một cô gái Việt Nam chính hiệu với kiểu make up Việt Nam. Ở trong ý kiến của các bạn ấy thì cũng có nhiều luồng ý kiến nói về vấn đề là màu môi sẽ nhạt hơn, nên là mình sẽ thử thêm một cái màu môi nữa để các bạn có thể dễ dàng hình dung nhá. Mình đã vừa làm cho môi của mình nhạt đi hơn một chút bằng cách là mix với cả màu son của Colourpop. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong các bước make up để hoàn thiện gương mặt theo kiểu phong cách Việt Nam, gọi là make up thuần Việt á. Mong rằng là clip này các bạn sẽ thấy thú vị, và nếu như bạn nào mà hàng ngày hay make up theo kiểu Hàn Quốc này, hay là theo kiểu Tây này, hay theo kiểu Thái, thì chúng ta hãy thử một lần make up theo kiểu Việt Nam. Với cái make up look của mình ngày hôm nay thì mình ước là bây giờ mình đang mặc một chiếc áo dài thì có lẽ sẽ rất là hợp. Phụ nữ Việt Nam mình thì vốn dĩ đã rất xinh đẹp rồi, nhưng mình mong rằng là các chị em cũng sẽ chăm chút cho bản thân mình nhiều hơn, chăm chỉ trang điểm hơn để có thể làm cho vẻ đẹp đó trở nên thăng hoa hơn này. Và khi mà nhắc đến phụ nữ Việt Nam thì người ta cũng sẽ nhắc đến kiểu trang điểm thuần Việt nữa. Và nếu như các bạn muốn mình làm một chủ đề gì nữa, hãy tiếp tục comment ở bên dưới nhé. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở clip sau. Bye bye!